Xin chào các bạn. Vào ngày 22 tháng 6 năm 1941, với sự hỗ trợ của Ý và Rumani, Đức đã chính thức bắt đầu cuộc xâm lược Liên Xô trong Thế chiến thứ hai. Chiến dịch này có tên gọi Barbarossa. Trong suốt mùa hè, phe trục đã tiến sâu vào lãnh thổ Liên Xô, gây ra tổn thất rất lớn cả về nhân lực và vật chất. Tuy nhiên, đến giữa tháng 8, Bộ Chỉ huy tối cao quân đội Đức Quốc xã đã quyết định tạm hoãn cuộc tấn công và điều một đội quân tới miền trung Ukraine và Leningrad để tăng viện. Đến tháng 10, Đức tái khởi động cuộc tiến công vào Moscow. Nhưng sau hai cuộc kháng chiến, thời tiết ngày càng trở nên khắc nghiệt, khiến quân Đức kiệt quệ về sức lực và lại phải tạm dừng cuộc tiến công. Trong thời gian này, phe trục tuy đã giành được một vùng lãnh thổ rộng lớn, nhưng chiến dịch của họ đã không đạt được các mục tiêu đã đề ra, khi mà hai thành phố trọng yếu là Moscow và Stalingrad vẫn nằm trong tay Liên Xô. Đến đầu tháng 12, với lực lượng quân dự bị được huy động, Liên Xô bắt đầu một cuộc phản công lớn dọc theo phòng tuyến Moscow, đẩy lùi quân Đức về khoảng 100 đến 250 km. Vậy câu hỏi được đặt ra là, tại sao Nhật Bản lại không cùng Đức Quốc xã tham gia vào chiến dịch Barbarossa và tấn công Liên Xô từ phía đông, mặc dù khi đó Đức và Nhật ở cùng một phe trục trong Thế chiến thứ hai? Để trả lời cho câu hỏi này, chúng ta hãy cùng quay trở về năm 1939 trong chiến dịch Khan Kingon. Đây là trận chiến mang tính quyết định giữa Liên Xô và Nhật Bản sau nhiều năm xung đột biên giới. Nhật Bản khi đó đang chiếm đóng Mãn Châu và coi đây như một nhà nước bù nhìn của mình. Còn Mông Cổ đang là một quốc gia cộng sản liên minh với Liên Xô. Người Nhật thì cho rằng biên giới giữa Mãn Châu và Mông Cổ là sông Khan Kha, hay còn gọi là Khan Kingon chảy vào hồ Bui. Ngược lại, người Mông Cổ và Liên minh Liên Xô của họ khẳng định biên giới còn cách con sông này khoảng 16 km về phía đông, ngay làng Nomonhan. Sự tranh chấp đã dẫn đến hàng trăm cuộc đụng độ giữa hai bên trong nhiều năm. Giữa lúc căng thẳng ngày càng leo thang, tháng 7 năm 1939, quân đội Nhật Bản ở Mãn Châu đã quyết định dồn lực tấn công vào biên giới Mông Cổ, nơi đang được hậu thuẫn bởi Liên Xô. Lực lượng đặc nhiệm phía Bắc đã thành công trong việc vượt qua sông Khan Kingon, đánh bật Liên Xô khỏi đồi Bài Sagan và tiến về phía nam dọc theo bờ Tây. Tuy nhiên, không để Nhật phải chờ lâu, tướng Zhukov của Liên Xô ngay lập tức đã phát động một cuộc phản công với 450 xe tăng và xe bọc thép. Nhờ có lực lượng hùng mạnh, Liên Xô đã tấn công quân Nhật từ ba phía. Hai bên giao tranh với nhau trong gần 2 tuần liên tiếp, dọc theo một mặt trận dài 4 km. Vào ngày 23 tháng 7, Nhật Bản mở cuộc tấn công quy mô khác, đưa các trung đoàn bộ binh số 64 và 72 chiến đấu với lực lượng Liên Xô đang bảo vệ cầu Kuwatama. Tuy nhiên, dưới sự chống trả quyết liệt của quân đội Liên Xô, Nhật Bản đã phải rút lui khỏi cuộc tấn công vào ngày 25 tháng 7 do thương vong ngày càng tăng và kho pháo đã cạn kiệt. Đến ngày 20 tháng 8 năm 1939, tướng Zhukov của Liên Xô đã tập hợp một lực lượng thiết giáp hùng hậu và hơn 550 máy bay chiến đấu và máy bay ném bom, tổng tấn công vào các vị trí đồn trú của quân Nhật. Trước sự tấn công dữ dội, Nhật Bản đã phải nhận một thất bại với nhiều tổn thất nặng nề. Theo một số nguồn tin, con số thương vong của quân Nhật có thể lên tới 45.000 người, 122 máy bay bị phá hủy, 42 xe tăng bị mất, khoảng 3.000 quân Mãn Châu và Nhật Bản bị bắt làm tù binh. Kết quả cho sự thất bại của Nhật Bản tại Khan Kingon là Nhật Bản và Liên Xô đã ký kết hiệp ước trùng lập Xô-Nhật vào ngày 13 tháng 4 năm 1941. Đây được cho là nguyên nhân chính dẫn đến quyết định Nhật không cùng Đức tấn công Liên Xô trong chiến dịch Barbarossa. Trái ngược với Hitler cuồng tín, các nhà lãnh đạo Nhật Bản tỉnh táo hơn khi hiểu rõ Liên Xô không phải dạng vừa, vì nó có nhiều tiềm năng về sức mạnh quân sự và vũ khí. Nếu tham chiến, Nhật Bản sẽ phải chiến đấu ở vùng Đông Siberia rộng lớn, trong khi thế mạnh của Nhật Bản là hải quân chứ không phải lục quân. Đó là lý do mà hầu hết các lãnh thổ Nhật Bản chiếm được trong Thế chiến thứ hai đều giáp với biển. Vì vậy, khi Đức xâm lược Liên Xô, Nhật Bản dù đã nhiều lần cân nhắc phá bỏ hiệp ước trung lập để tham chiến, nhưng quyết định cuối cùng vẫn là không. Có vẻ như Nhật Bản đã không thể vượt qua được nỗi ám ảnh về thất bại thảm hại trong trận Khan Kingon. Nguyên nhân thứ hai là do Nhật Bản bị thu hút bởi nguồn tài nguyên giàu có của Đông Nam Á. Từ những năm 1937, trước sự bành trướng của Nhật Bản, mối quan hệ giữa Hoa Kỳ và Nhật Bản ngày càng xấu đi. Năm 1939, Hoa Kỳ thông báo với Nhật Bản rằng họ sẽ không gia hạn hiệp ước thương mại song phương. Cùng với đó là một loạt biện pháp trừng phạt kinh tế lên Nhật Bản và chấm dứt hoạt động xuất khẩu hóa chất, khoáng sản và các thiết bị dùng để chế tạo vũ khí. Điều này khiến Nhật Bản rơi vào tình trạng thiếu nguyên liệu trầm trọng và hải quân Nhật Bản lúc này nhắm tới nguồn cung mới, đó là những mỏ dầu và khoáng sản ở Đông Nam Á. Vào giữa năm 1941, các nhà lãnh đạo Nhật Bản đã bị chia rẽ giữa hai phe. Quân đội ủng hộ việc tiến công về phía Bắc vào Siberia để chiếm lấy khu vực này và hạ gục Liên Xô. Còn hải quân lại muốn tiến công về phía Nam để chiếm lấy nguồn tài nguyên của các khu vực của Hoa Kỳ và châu Âu ở Đông Nam Á, đặc biệt là Đông Ấn Hà Lan, hiện nay là Indonesia, nơi có nguồn dầu mỏ dồi dào. Cuối cùng thì hải quân Nhật với nhiều thế mạnh đã chiếm ưu thế.
Vào mùa thu năm 1941, khi quân đội Đức áp sát Moscow, các nhà lãnh đạo Nhật Bản đã đưa ra quyết định là tuyên chiến với các cường quốc phương Tây để xâm chiếm thuộc địa của họ. Tháng 7 năm 1941, Nhật Bản đưa quân chiếm miền Nam Đông Dương, đe dọa các thuộc địa của Anh và Hà Lan ở Viễn Đông. Lúc này Hoa Kỳ, Vương quốc Anh và các quốc gia phương Tây khác đã phản ứng với động thái bằng việc đóng băng mọi tài sản của Nhật Bản ở nước ngoài, đồng thời áp đặt lệnh cấm vận dầu mỏ một cách triệt để. Nhật Bản lúc bấy giờ vốn đang lên kế hoạch xâm lược vùng Viễn Đông của Liên Xô, với ý định lợi dụng việc nước này đang dồn lực chống trả cuộc xâm lược của Đức Quốc xã ở phía Tây. Tuy nhiên, trước các lệnh trừng phạt của phương Tây, Nhật đã từ bỏ ý định này. Tới tháng 12 năm 1941, Nhật tuyên chiến với Hoa Kỳ cùng các quốc gia đồng minh bằng việc tấn công hàng loạt các thuộc địa của họ ở Đông Nam Á và Tây Thái Bình Dương. Đó là cuộc tấn công bất ngờ vào Trân Châu Cảng, Philippines, Mã Lai, Thái Lan và Đông Dương. Nhật Bản nhanh chóng giành thắng lợi và làm chủ nhiều khu vực. Nhưng bước tiến của họ đã bị Hoa Kỳ chặn đứng sau khi để thua trận Midway quan trọng vào năm 1942. Như vậy có thể thấy, nguyên nhân chính dẫn tới việc Nhật Bản không tấn công Liên Xô là muốn tránh khỏi những tổn thương không đáng có và dồn lực xâm lược các thuộc địa ở Đông Nam Á để giành lấy quyền kiểm soát nguồn tài nguyên thiên nhiên. Nhưng không may mắn cho Nhật Bản, tránh được Liên Xô thì lại gặp phải Hoa Kỳ. Cuối cùng thì Nhật, Đức và các nước trong phe trục đã chịu thất bại thảm hại trong Thế chiến thứ hai. Vậy là chúng ta đã trả lời xong câu hỏi tại sao Nhật Bản không tiến công Liên Xô trong Thế chiến thứ hai. Các bạn có suy nghĩ gì về vấn đề này? Hãy để lại dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.